ngôi nhà của gia đình em là ngôi nhà diệu kỳ. Ngôi nhà rất quan tâm đến bà. Ngôi nhà luôn mang lại bất ngờ cho em hàng ngày. Ngôi nhà ấm áp biết chăm sóc người bạn cây trong vườn giúp ông. Bà ân cần nhắc nhở em mỗi tối. Ngôi nhà là người bạn lớn của gia đình em. Em ước rằng một ngày kia khi em lớn lên, ngôi nhà có thể nghe được những gì em nói. Alexa, turn on living room. Con yêu ngôi nhà diệu kỳ.